Chào mừng bạn đến với kênh nơi chúng tôi kể lại những điều thật đã xảy ra, dù chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng đủ để khiến con người dừng lại và tự hỏi, chuyện gì vậy? Điều gì đang thực sự diễn ra ở đây? Hôm nay, chúng tôi muốn kể cho bạn nghe một hiện tượng vừa xảy ra tại Ấn Độ, tưởng như lạ thường, nhưng lại chạm rất sâu vào tâm lý con người. Một hiện tượng không ồn ào, không gây náo loạn truyền thông, nhưng âm thầm lan truyền trong cộng đồng với ba chữ: chấn động thật sự. Tại một con đường đất đỏ gần Bồ Đề Đạo Tràng, nơi Đức Phật từng giác ngộ, một người đàn ông không tên tuổi, không truyền thông, không phát biểu gì trên mạng xã hội, đang bước đi. Ông không mang giày, không cầm gì trong tay, chỉ có một tấm y cũ và một chiếc bình bát sứt mẻ. Người ta gọi ông là Sư Minh Tuệ, một nhà tu hành khất sĩ, sống không tiền, không chùa, không danh hiệu, chỉ có một điều duy nhất, sự bình an toát ra từ từng bước chân. Ngày hôm ấy, ông lại bước như thường lệ. Nhưng điều lạ đã xảy ra. Người ta nhìn thấy những sinh linh hoang dã, vốn thường lẩn trốn con người, bắt đầu xuất hiện. Một con chó hoang đi bên trái, một con bò già, mắt đục, bước theo phía sau. Rồi vài con chim sẻ xả xuống, nhảy nhót trên nền cát không tiếng hót. Không ai sai khiến, không ai huấn luyện, không có dây buộc, không có thức ăn dụ. Nhưng từng con vật như bị một lực gì đó thu hút, lặng lẽ đi theo ông. Không có tiếng nhạc, không có đám đông reo hò, chỉ là sự tĩnh lặng và sự bình an hiện ra rõ ràng đến mức khiến những người chứng kiến phải rơi nước mắt. Một cụ bà Ấn Độ gánh nước đi ngang đã dừng lại thật lâu, chắp tay nhìn. Bà nói bằng tiếng bản xứ: chúng đang theo một vị không làm chúng sợ. Chúng không đi theo người, mà đi theo cái ánh sáng từ người đó. Người quay video hôm đó không phải phóng viên, chỉ là một Phật tử Việt may mắn có mặt, vô tình bấm máy. Đoạn video sau đó được chia sẻ lên mạng. Không nhạc nền, không hiệu ứng, không bình luận. Nhưng sau 2 ngày, video chạm mốc hàng triệu lượt xem. Và điều khiến người ta dừng lại không phải vì có sư, không phải vì có bò, mà vì ai cũng cảm thấy một điều gì đó rất sâu đang xảy ra. Điều gì khiến một đàn bò, chó, chim hoang không hề sợ hãi mà đi theo một con người? Điều gì khiến lòng người vốn đã chai sạn vì truyền thông, vì mánh khóe, lại lặng xuống, như thể tim họ vừa được rửa sạch? Và điều gì lại đang diễn ra ở vùng đất tưởng như đã qua quen với tu sĩ, mà lại khiến cộng đồng dậy sóng? Một giáo sư người Pháp từng nghiên cứu về hành vi động vật chia sẻ sau khi xem đoạn phim: không có con vật nào đi theo ai chỉ vì hình thức, chúng cảm nhận năng lượng. Nếu con người ấy không có sự an toàn bên trong, không có bình an thực sự, thì không bao giờ bò, chó, chim tự nguyện tiến lại gần, nhất là ở nơi công cộng. Điều này làm chúng ta giật mình. Có thể con người đã quên mất sự kết nối thiêng liêng giữa mình và thiên nhiên. Có thể ta quá bận để nhận ra, đôi khi một người sống tỉnh thức, không làm hại ai, không nghĩ xấu về ai, chính là tâm điểm bình an cho cả muôn loài. Nhiều người hỏi, Sư Minh Tuệ có làm phép gì không? Có năng lượng gì đặc biệt không? Câu trả lời là không, không có gì thần kỳ. Chỉ là sự thật hiện ra, rõ ràng, giản dị, lặng lẽ, như ánh sáng ban mai soi vào mắt những người đã quá mỏi mệt vì bóng tối. Một chú chó hoang bị xua đuổi từ nhỏ, thường sợ hãi con người. Vậy mà hôm ấy nó bước theo vị sư không nói gì cả. Một con bò già vốn nằm lì bên vệ đường, vậy mà hôm ấy bước đi từng bước chậm, như thiền hành cùng một người bạn cũ. Không cần ai lý giải, chỉ cần cảm nhận. Và có lẽ đó mới là điều chấn động nhất. Không phải vì số lượng người theo dõi, không phải vì truyền thông đưa tin, mà vì có một điều thật đang xảy ra. Và sự thật đó chỉ hiện ra trong khoảnh khắc, dành cho ai đủ tĩnh tâm để nhìn thấy. Một sinh viên người Nhật đã viết trên Twitter: lần đầu tôi thấy một đoạn video mà tôi không cần hiểu, chỉ cần xem là nước mắt chảy. Người khác bình luận: tôi không theo đạo nào cả, nhưng khi thấy mấy con vật đi theo ông sư, tôi thấy lòng mình được chữa lành. Vậy đấy, chúng ta, những con người hiện đại, cứ nghĩ phải làm điều gì lớn lao để chữa lành cho nhau. Nhưng đôi khi, chỉ cần một người sống đúng, bước đi đúng, tâm không loạn, là đủ để cả thế giới quanh người ấy dịu xuống. Và vì vậy, đàn bò đi theo một nhà sư không phải là phép lạ. Nó là một bài học về sự tĩnh tại, là lời nhắc về một dạng chân lý đang bị bỏ quên. Rằng sự thật không cần phải hô to, nó chỉ cần hiện diện. Điều kỳ diệu không nằm ở số lượt chia sẻ, mà ở chỗ có bao nhiêu người dừng lại và tự hỏi bản thân: tôi đã từng sống bình an như thế chưa?
Lần cuối tôi không làm ai tổn thương là khi nào? Liệu tôi có thể bước đi như vậy, không giày dép, không sợ hãi, không chống đối ai, không giành hơn ai, mà vẫn bình yên trong lòng? Kính thưa quý vị, điều đang xảy ra ở Ấn Độ không phải là phép lạ. Đó là một điểm nổ tâm linh, nơi con người và muôn loài tạm quên đi ranh giới và bước cùng nhau trong lặng lẽ, yêu thương. Không cần micro, không cần bảng tên, chỉ cần bạn sống đúng là chính bạn, thì cả vũ trụ sẽ nhận ra. Và có lẽ, đó mới là điều sâu thẳm nhất mà câu chuyện đàn bò, đàn chó và vị sư mang lại cho chúng ta. Nếu bạn cảm thấy nhẹ lòng sau khi nghe tới đây, thì bạn không cô đơn, vì vẫn còn hàng triệu người đang khao khát sự bình an thật, tình thương thật và một cuộc sống không còn đóng kịch. Xin hãy chia sẻ câu chuyện này. Hãy nhấn theo dõi và đăng ký kênh, không chỉ để ủng hộ chúng tôi mà để cùng nhau giữ lại những khoảnh khắc sự thật đang dần biến mất khỏi thế giới này. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện tiếp theo, nơi tâm hồn được thảnh thơi, nơi sự thật luôn lặng lẽ hiện ra, chỉ trong khoảnh khắc.